Murakami, thành phố nằm ở cực Bắc thuộc tỉnh Niigata, Nhật Bản. Cách Tokyo chỉ khoảng 3 tiếng tàu cao tốc, đây là một nơi có lịch sử lâu đời và là một điểm đến hấp dẫn. Nhiều nét văn hóa truyền thống và cảnh quan phố phường cổ kính cùng các nghề truyền thống có tuổi đời hàng trăm năm. Đặc sản nổi tiếng nhất ở Murakami chính là cá hồi. Tất cả là nhờ con sông Miyamoto chảy qua thành phố. Con sông được gọi là sông cá hồi và cá hồi chế biến đã từng được dùng làm vật cống cho triều đình từ thời Eon 794 đến 1185. Đặc biệt có một nơi được gọi là nhà hàng Senonsek Kikawa. Đây là một trong những thương hiệu nổi bật trong vùng, đặc biệt với các sản phẩm cá hồi muối, Shiobikisek truyền thống. Thương hiệu này có một lịch sử lâu đời, với truyền thống chế biến cá hồi đã được truyền qua nhiều thế hệ. Kikawa nổi tiếng với phương pháp chế biến cá hồi muối thủ công. Món ăn đặc biệt nhất từ cá hồi muối ở Murakami. 1. Cá hồi muối nướng, Shioyaki. Đây là một trong những món ăn phổ biến nhất từ cá hồi muối. Cá hồi được ướp muối và nướng trên than hoa cho đến khi da giòn và thịt chín mềm. Món này thường được ăn kèm với cơm trắng và các món ăn kèm truyền thống như dưa muối. Đặc biệt các món cá hồi truyền thống độc đáo của thành phố Murakami. Cá hồi nướng và ngâm. Sushi cá hồi temari. Trứng cá hồi ướp nước tương. Gạo Koshihikari trồng tại Niigata. Theo đánh giá của Hiệp hội Kiểm định ngũ cốc Nhật Bản, gạo Koshihikari được đánh giá ở vị trí số 1 trong các loại gạo nổi tiếng của Nhật dựa trên hình dáng, hương vị, độ dẻo và độ chắc mẩy của hạt gạo sau khi nấu chín. Cá hồi giả muối ăn cơm với nước súp. Sushi cá hồi lên men Izushi, nó thường được lên men trong thùng gỗ khoảng 1 tháng. Sushi cá hồi lên men Izushi là một món ăn truyền thống độc đáo của Nhật Bản, đặc biệt phổ biến ở các vùng phía Bắc như Hokkaido và vùng Tohoku. Sau đây mời bạn cùng tìm hiểu quy trình chế biến đặc biệt của món cá hồi này. Gạo nếp và các loại rau củ như củ cải trắng, cà rốt và gừng. Izushi thường được làm từ cá hồi hoặc các loại cá khác. Izushi là một phần quan trọng của ẩm thực truyền thống ở các vùng phía Bắc Nhật Bản, nơi khí hậu lạnh và khô ráo làm cho việc lên men trở thành một phương pháp bảo quản thực phẩm hiệu quả. Món ăn này thường xuất hiện trong các lễ hội và sự kiện đặc biệt, tượng trưng cho sự dồi dào và may mắn. Giống như nhiều món ăn lên men khác, Izushi chứa các vi khuẩn có lợi cho đường ruột, giúp cải thiện tiêu hóa và tăng cường hệ miễn dịch. Ngoài ra, cá hồi là nguồn cung cấp protein và axit béo omega 3, tốt cho sức khỏe tim mạch. Cá hồi được làm sạch, phi lê và cắt thành từng miếng nhỏ. Sau đó, cá được ướp với muối để loại bỏ độ ẩm và tăng độ bền của thịt cá. Cá hồi muối, gạo nếp và rau củ được xếp lớp trong thùng gỗ và nén chặt. Quá trình lên men kéo dài từ vài tuần đến vài tháng, trong đó các vi khuẩn lactic acid trong gạo và rau củ tạo ra một môi trường axit, giúp bảo quản cá và tạo hương vị đặc trưng. Izushi không chỉ là một món ăn ngon mà còn mang trong mình giá trị văn hóa và truyền thống sâu sắc, phản ánh cách người dân Nhật Bản đã sử dụng phương pháp lên men để bảo quản thực phẩm và tạo ra những hương vị độc đáo. Izushi có hương vị chua nhẹ do quá trình lên men, kết hợp với vị mặn của muối và vị ngọt của gạo nếp. Hương vị tổng thể của món ăn rất đậm đà và phức tạp, làm nổi bật hương vị tự nhiên của cá hồi. Nhà hàng Senonsek Kikawa là một ví dụ tuyệt vời về việc kết hợp giữa truyền thống và chất lượng để tạo nên những sản phẩm độc đáo và đáng tin cậy. Nếu có cơ hội được đến với đất nước Nhật Bản xinh đẹp, bạn nên thử các sản phẩm của họ để trải nghiệm hương vị đặc biệt này. Biên soạn video được thực hiện bởi Phong Núi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.